Hi, welcome back to our at-home retreat. Xin chào mừng các bạn quay trở lại với khóa I'd tu like to trực tuyến thank tại nhà của Stanley chúng Chen for ta. coming to translate. Tôi muốn cảm ơn Stanley Chen vì đã He đến and đây Allison phiên have dịch. been working very hard, and thank you for that. Anh ấy và Allison đang làm việc rất chăm chỉ Okay, và cảm ơn các session bạn về điều 19, đó. we call it One Wheel, Three Lives. Phần số 19 chúng ta gọi là một vòng quay ba kiếp sống. And the picture you see here is of three sets of 12 links, like in three wheels. Và bức hình các bạn nhìn thấy ở đây là 3 bộ của 12 nhân duyên, giống như trong 3 vòng quay. And the image I want you to have in your mind Và hình ảnh tôi muốn các bạn có trong tâm is trí của các bạn the links of the first wheel start to turn. là những nhân duyên của And then vòng quay đầu tiên bắt đầu before it quay. finishes, it triggers another wheel. Và rồi trước Sorry. khi nó kết thúc, nó kích hoạt một vòng quay And then khác. before that Xin lỗi. finishes, it triggers another wheel. Trước khi nó kết thúc, nó lại kích So hoạt một before the vòng quay first wheel khác. is finished, Vậy nên trước khi there's vòng quay đầu tiên được kết second thúc, wheel started, có một and vòng quay thứ is hai it đã bắt possible đầu. a third wheel starts? Và có thể có một vòng quay thứ ba bắt đầu Because if không? that's true, Bởi vì nếu điều đó là đúng, the things we do in one day, những điều chúng ta làm trong một they ngày might interact for thousands of lives. chúng có thể tác động qua lại với hàng ngàn kiếp We sống. could be creating thousands of lives in one day. Chúng ta có thể tạo ra hàng ngàn kiếp sống trong một ngày. Then don't forget what our big job is in the Lam Riyam, Tiếp đó, đừng quên công việc lớn của chúng ta in trong this Lam Rim là middle gì? motivation person. Ở người có động lực tầm trung. They're trying to reach nirvana. Họ đang cố Just gắng for để đạt tới themselves. niết bàn. Chỉ cho They're bản trying thân to họ. stop the wheel of life, which is also you can call wheel of pain. It's not a wheel of life, it's a wheel of pain. Họ đang cố gắng để dừng bánh xe luân hồi lại, điều mà các bạn cũng có thể gọi là vòng quay của sự đau khổ. Nó không phải là bánh xe luân hồi, nó là một vòng So quay của it's sự đau okay, you khổ. want to think of one wheel with 12 parts and you have to stop it. You can think like that. Vậy nên cũng ổn thôi, nếu các bạn muốn nghĩ về một vòng quay với 12 phần và các But bạn phải dừng nó lại, các bạn At có thể some nghĩ như point, thế. you're going to have to realize Nhưng ở điểm nào đó, các bạn that sẽ in phải one nhận day, ra rằng you are triggering hundreds or thousands of wheels. trong một ngày, các bạn đang kích hoạt hàng trăm ngàn vòng quay, Lifetimes. kiếp sống. But there are also mini wheels going on. Nhưng cũng có những vòng quay Like nhỏ đang tiếp the diễn. wife in the kitchen, right? Giống như người vợ trong nhà bếp, Last đúng week, she chứ? yelled at her kids. Tuần trước, cô She ấy đã la started mắng các a con. mini wheel going. Cô ấy đã bắt đầu quay một vòng quay nhỏ. She did link 1 and 2 and half of 3. Cô ấy đã thực hiện nhân duyên 1 và 2 và một nửa And của then nhân duyên that 3. triggered things in the kitchen 3 or 4 days later. Và rồi điều đó đã kích hoạt những điều ở trong bếp 3 The hoặc 4 husband ngày sau yelled at đó. her before she had a chance to talk. Người chồng đã la mắng cô ấy trước khi cô ấy có cơ hội để Then nói she chuyện. says, he Rồi cô yells ấy at me, I nói didn't rằng even say anything yet. anh ấy la mắng tôi thậm Then she chí còn yells chưa back. nói gì cả. Rồi cô ấy And la mắng lại. It's amazing that in, I don't know, 100,000 years, people didn't figure it out. Và nó thật kinh ngạc khi tôi không biết nữa, 100.000 năm con người đã không nhận ra điều đó. That they didn't figure out that the husband is yelling because you yelled at your kids last week. Họ đã không nhận ra rằng người chồng đang la mắng bởi vì các bạn đã la mắng các con tuần And they trước. didn't figure out that if you yell at your husband, then the kids are going to be bad next week. Và họ đã không nhận ra rằng nếu các bạn la mắng chồng rồi thì các con sẽ trở nên Then tệ you're going to vào yell tuần at your tới. kids again. Các bạn sẽ lại See, la you mắng get các this con mình lần feeling of nữa. multiple wheels are being set in motion. Nhìn này, các bạn có cảm giác này, nhiều vòng quay đang được chuyển động. In the example we just gave, there's 3 lifetimes already. Trong ví dụ chúng tôi đã đưa ra có 3 Kids' kiếp sống rồi. bedroom, Friday night.
Giường ngủ của những đứa trẻ đêm thứ Kitchen Sáu. the next Wednesday. Nhà bếp vào thứ Tư tuần Kids' tới. bedroom next, the week after that. Tiếp theo giường ngủ của những đứa trẻ Okay, tuần sau wheels đó được within chứ. wheels. Những vòng quay Okay, trong những vòng so quay. today's discussion, session 19. Sự thảo luận của ngày hôm nay phần thứ Let's look 19. at 3 lifetimes in a single set of 12 links. We're not going to call it one wheel, maybe. Hãy cùng xem 3 kiếp sống ở trong một bộ đơn của 12 nhân duyên. Chúng ta có lẽ sẽ không gọi nó là một Hena vòng le quay. chiki wang du che petendel cha sang chik se chik la zok misi. Here's a very, I don't know, controversial statement. Đây là một, tôi không biết, If khẳng định you're gây tranh talking cãi. with reference to Wang Duche, if you're talking with reference to one karmic seed, Nếu các bạn đang nói với sự liên quan đến Wanduche, nếu các bạn đang nói với sự liên quan đến một hạt giống nghiệp, then it's impossible for a whole wheel to finish in one life. We like to think one wheel is one life, but it's actually impossible to finish a whole wheel in one life. thì nó là không thể cho toàn bộ một vòng quay hoàn thành trong một kiếp sống. Chúng ta muốn nghĩ một vòng quay là một kiếp sống, nhưng thật sự là không thể hoàn thành toàn bộ một vòng quay trong một kiếp sống. And if you didn't get that right away, then just think about it. I mean, sometimes you should stop listening to the video, go sit on your couch, and just think about it for 10 minutes. Nếu các bạn đã không thể hiểu chúng ngay lập tức thì chỉ cần nghĩ về điều đó. Ý tôi là đôi khi các bạn nên dừng nghe video lại, đến ngồi trên chiếc sofa của các bạn và chỉ nghĩ In a về nó trong 10 traditional phút. Buddhist class in the monastery, Trong một lớp học Phật giáo truyền thống ở tu viện, you're absolutely not allowed to drink anything. các bạn chắc chắn không được phép uống bất Obviously cứ not thứ allowed gì. to eat anything. Hiển nhiên là không được phép Not ăn allowed bất to cứ go thứ gì. pee-pee even. Thậm chí còn không được phép Sometimes đi the vệ sinh class nữa. is 3 hours. Đôi khi lớp học diễn And ra this trong 3 video giờ. system is so cool for you. Và hệ thống video này quá tuyệt vời đối với các I mean, bạn. you can even sit on the toilet and watch this. Ý tôi là các bạn thậm chí có thể ngồi And trong nhà eat vệ pizza at sinh the same time. và xem Okay, nó so và I động thả don't pizza. recommend. Được rồi, vì vậy tôi Okay, không khuyên điều đó. Gyeokyang say ni ni nghe pa la. So therefore, logically, we just found out that even at the fastest, it's going to take 2 lives to make the seed, water the seed, and have the seed open into a life. Được rồi, vậy nên một cách logic, chúng ta đã vừa nhận ra rằng thậm chí nhanh nhất, nó sẽ cần có 2 kiếp sống để tạo ra hạt giống, tưới nước cho hạt giống và làm cho hạt giống nở ra trong vòng một kiếp. So just get in this mood of a seed is planted. Vì vậy, chỉ cần ở trong trạng thái của một And hạt then there's giống được another gieo. series of events which make it ready to open, which water it. Và rồi có những chuỗi các sự kiện khác mà làm cho nó sẵn sàng để nở And ra, then điều mà thirdly, tưới it nước cho opens nó. into, for example, a new life. Và rồi kiếp thứ 3 nó nở ra vào, ví dụ một kiếp sống mới. Yang Lela Selen ki Seta Manupa Gyangna. Now, what happens if the seed doesn't get water or fertilizer? Bây giờ điều gì sẽ xảy ra nếu hạt giống không được tưới nước hay And bón phân? I'm trying to remember the name of that Siberian plant, but it's I'll give it to you tomorrow. Và tôi đang cố nhớ ra tên của cây Siberian đó, nhưng nó là tôi sẽ nói What cho if các bạn that vào ngày seed mai. drops into a glacier Nhưng nếu hạt giống đó rơi and xuống it một sông doesn't băng get real water or sunlight for 31,000 years? và nó không có nước thật sự hoặc không có ánh sáng mặt trời trong 31.000 năm thì sao? What happens then? Điều gì sẽ xảy Okay, so ra khi đó? he gives a what do you call it, scenario? Ngài ấy đưa ra một kịch bản. Penjiki Yenlak Sum Se Chigla, the throwing links, Những nhân duyên trợ duyên, the misunderstanding your husband,
Sự hiểu sai về người chồng của các talking, bạn, saying something bad to him, trao đổi nói vài and điều tồi planting tệ seed với anh on ấy your mind. và gieo hạt giống đó Let's say trong tâm those are trí các finished bạn. in the first life. Hãy nói rằng những điều đó đã hoàn thành trong kiếp Then sống đầu tiên. it doesn't happen that those seeds get water or fertilizer before that lady dies. What if she dies, I don't know, that night? Sau đó nó không xảy ra những hạt giống đó có nước và phân bón trước khi người phụ nữ đó qua đời. Tôi không biết nếu cô ấy qua đời đêm đó thì Then she's sao? going to be carrying seeds to her next life. Cô ấy sẽ mang những hạt giống ấy đến kiếp sống And tiếp then theo của they're cô going to have ấy. to be watered in the second life. Và sau đó chúng sẽ phải được tưới nước trong kiếp sống thứ hai. We call the factory seeds, right? Really, they prepare the seed for opening, like building a new car. Chúng ta gọi là nhà máy các hạt giống, đúng chứ? Thật sự họ chuẩn bị cho hạt giống nở, giống như là chế tạo một chiếc xe hơi mới. So she planted the seed in the first life. Cô ấy đã gieo hạt She giống died trong kiếp suddenly. sống đầu tiên. Cô ấy In đột the ngột qua second đời. life, they got water and fertilizer Trong kiếp sống thứ hai, chúng đã có nước và bón phân. because that mind which went into the second life was still misunderstanding her bad seeds, which is the best water to make them strong. Bởi vì tâm thức đó đã đi đến kiếp sống thứ hai, vẫn là sự hiểu sai những hạt giống xấu của cô ấy là thứ nước tốt nhất làm cho chúng mạnh mẽ. So suppose those seeds get water, but then she dies again suddenly. Vì vậy, giả sử hạt giống đó được tưới nước, nhưng sau đó cô ấy đột Before ngột they qua can đời open. lần nữa. Trước khi Then chúng they có thể will open nở, in the third life. sau đó chúng sẽ nở trong kiếp sống thứ Okay, ba. those 4 seeds in the middle, 4, 5, 6, and 7. Được chứ? 4 hạt giống đó ở giữa, nhân duyên 4, 5, 6 và 7. Shipa means body and mind in the womb. Cơ thể và tâm thức trong tử Sense cung. organs developing. Các giác quan đang phát triển. Contact with the outside world. Tương tác với thế giới bên ngoài. And a feeling about how that contact feels. Và cảm giác về những cảm xúc tương tác Plus, đó như thế nào. 11. Thêm nữa, Whole nhân duyên 11. rebirth experience. Toàn bộ trải nghiệm tái sinh. Plus 12. Thêm Living a nữa, whole nhân duyên life and 12. then dying again. Sống trọn một kiếp và sau Those đó are going qua to đời finish lần in the nữa. third life. Những điều đó sẽ hoàn thành ở kiếp thứ ba. Therefore, we can say that it is possible that it can take 3 lives for one set of 12, but it may not be consecutive wheels. Vì vậy, chúng ta có thể nói rằng điều đó là có thể, rằng nó có thể cần có 3 kiếp cho một bộ 12 nhân duyên, nhưng nó có thể không là những Then vòng he quay gives a thiên real liên tiếp. example. Sau đó Ngài cho một ví And dụ there's a thực tế. problem with the carving here that I think should be read differently. The Yud Day I think should be read Yudo, which makes more sense. And it's kind of important. Và có một vấn đề với việc khắc chữ ở đây mà tôi nghĩ nên được đọc khác đi. Jude. Tôi nghĩ nên được đọc là judo. Nó hợp lý hơn và nó rất quan trọng. Let's take a real example. Được rồi. Hãy đến với ví dụ thực tế. In this lifetime, you do some kind of action towards another person, which is so bad, you're going to become an animal or go to hell or something like that. Trong kiếp sống này, các bạn làm loại hành động nào đó đối với người khác mà nó rất tệ. Vì vậy, các bạn sẽ trở thành một con vật, hoặc vào địa ngục, hoặc cái gì đó giống như thế. Lesak means that seed has been injected into the mind. Lê sắc nghĩa là hạt giống đó đã được đưa vào tâm trí. Kyang. Yang. Yay. I'm glad I didn't bet any money. Tôi vui vì tôi đã không đánh cược. At the moment of your death, Chikak tại thời điểm của cái chết của các bạn. Your Dharma teacher standing there. Người thầy pháp của các bạn đứng ở đó. Try to think of something good. Try to think of something good. Và họ thì giống như cố gắng để nghĩ về một vài điều tốt. Negative water, there's no negative fertilizer, there's nothing to trigger the bad karma at the moment that you die, because your lama was standing there telling you to have good thoughts.
Sau đó không có nước tiêu cực, không có bón phân tiêu cực, không có thứ gì kích hoạt nghiệp xấu tại thời điểm các bạn qua đời. Bởi vì vị lạc ma của các bạn đang đứng đó nói với các bạn And để by có the những way, suy nghĩ tốt. that's a very practical reason why you should stay close to a lama. Và bằng cách này, đó là một lý do thiết thực tại sao các bạn nên thân cận với một vị People lạc ask ma. me, well, in the modern world with the internet, then I don't really have to stay physically nearby my lama. Mọi người hỏi tôi, các bạn biết đấy, vậy thì ở trong thế giới hiện đại với internet, rồi thì con không thật sự phải ở gần bên cạnh lạc ma của But con. sometimes I get scared and I think I should always stay near my lama, Nhưng thỉnh thoảng tôi cảm thấy sợ và tôi nghĩ tôi nên luôn luôn ở cái bên Because cạnh if lạc I ma của tôi. have a bad accident or something, they can reach me in 10 or 20 minutes. That would be best, right? Bởi vì nếu tôi gặp phải một tai nạn tồi tệ hoặc một điều gì đó, họ có thể đến với tôi trong 10 hoặc là 20 phút. Điều đó sẽ tốt nhất, đúng không? Mirking Shigla stood up because the lama was standing there and giving good advice at the moment of the selection of the karma for the next life. They were born as a human instead of a dog. Được rồi, bởi vì vị lạc ma đang đứng ngay đó và cho lời khuyên tốt tại thời điểm của sự lựa chọn nghiệp cho kiếp sau. Họ đã được sinh ra là con người thay vì là một con chó. But they're born as a human. Vì vậy họ được sinh And ra of là course người. they're going to die again. Và tất nhiên là họ But sẽ in tiếp tục this qua đời lần nữa. example, they got angry in the hospital at the last minute. Nhưng trong ví dụ này, họ tức giận trong bệnh viện tại giây phút cuối cùng. And that put water and fertilizer on this negative seeds. Và điều đó tưới nước và bón phân cho hạt giống tiêu The cực này. seed that was collected in the first life got watered in the second life. Và sau đó, hạt giống mà đã được thu thập ở kiếp đầu tiên được tưới nước And it ở kiếp created sống the thứ third hai. life in the lower realms. Và rồi đã tạo nên kiếp sống thứ ba ở các cõi thấp hơn. So just taking that one example we can understand. Vì vậy, chỉ lấy một ví dụ đó chúng ta có thể hiểu. Between the arrow shooting and the factory producing a new life. Giữa việc bắn mũi tên và nhà máy sản xuất một cuộc đời mới. Say there could be many intervening lifetimes where nothing happens. Có thể có nhiều kiếp sống xen vào nơi mà không có gì xảy ra cả. Now, let's say you did some really bad karma in the first life. Bây giờ hãy nói các bạn đã thật sự tạo ra vài nghiệp xấu trong kiếp sống đầu tiên. It didn't get water. Sau đó trong kiếp sống thứ hai nó đã không được tưới nước. Và rồi ở kiếp sống thứ ba, các bạn đã tưới nước lúc cuối đời. It triggered a new life. Và rồi nó kích hoạt một kiếp sống mới. Wheel parts. Is it sections from 4 wheels? Nó có phải là 4 phần vòng quay không? It's 4 lifetimes. Nó có phải là những phần từ 4 vòng quay không? The answer is câu trả lời là theo truyền thống. Count this one. Chúng ta không đếm cái này. Why? Tại sao? Không có thứ gì đã xảy ra. Không có thứ gì đã xảy ra với hạt giống này. I'll say it again. First life you do something really bad. Kiếp sống đầu của các bạn làm vài điều thật sự tệ. Các bạn gieo một hạt giống xấu. Get watered by negative coffee meditation, for example. Nhưng ví dụ nó không được tưới nước bởi việc thiền cà phê tiêu cực. So in the second life, nothing happens with this. It's just sitting in your mind. Trong kiếp sống thứ hai không có gì xảy ra với hạt giống đó, nó chỉ tồn tại trong tâm thức các bạn. Trong kiếp sống thứ ba, you feel happy about doing the same bad thing.
Các bạn biết đấy, các bạn cảm thấy vui That vẻ về việc tạo ra việc xấu tương happiness tự. about bad things in the third life puts water on the bad seed from the first life. Sự vui vẻ về những điều xấu trong kiếp sống thứ ba đó tưới nước cho hạt giống xấu từ kiếp sống đầu tiên. And then the seed from the first life Và rồi hạt giống that từ got kiếp sống watered đầu in tiên the third life đó được tưới nước trong creates kiếp a sống thứ bad ba, rebirth in the fourth life. tạo ra một sự tái sinh xấu And trong kiếp by sống thứ tư. tradition in these Abhidharma teachings, Và theo truyền thống trong những bài giảng when we vi say diệu how pháp, many lifetimes did it take the seed to do its thing, khi chúng ta nói cần có bao nhiêu kiếp sống để hạt giống tạo thành kết quả, by tradition, we only consider these three to be one set, belong to the same set. theo truyền thống, chúng ta chỉ quan tâm đến 3 kiếp này để là một bộ, thuộc về cùng một bộ. So now I have another question for Stanley. Vì vậy, hiện nay tôi có một câu hỏi khác $100? cho Stanley. $100. And if he wins, he's gonna donate it to the Mixed Nuts translations. Nếu anh ấy thắng, anh ấy sẽ quyên góp nó vào nhóm dịch Is it Mixed Nuts. possible to have more than 3 lives in a single set? Có thể có nhiều hơn 3 kiếp sống trong một bộ đơn không? Yes or no? Có hay không? Theo truyền thống không? $100. Tốt, được rồi. I owe $100 to $100. Mixed Nuts. Tôi nợ Mixed Nuts $100. Okay. Hopefully it will be for refreshments because I'll be there. Hy vọng nó sẽ làm tươi tỉnh lại, Okay, bởi so vì now we're tôi gonna sợ đó. wrap up. Được rồi, vậy bây giờ chúng ta sẽ Dona tóm means, tắt. okay, just to summarize. Dona có nghĩa là được Tendel rồi, chỉ để tóm tắt. Sachihiwanda Chepa. If we restrict ourselves to one set Nếu chúng ta giới hạn chúng ta vào một bộ of dependence or dependent origination, which means one wheel, kind of. của sự phụ thuộc hay nhân duyên, nghĩa Yenla là một vòng nam quay. Nyornat Senyi, at the fastest, it's going to take 2 lives. Nhona Chenyi nhanh nhất nó sẽ cần có 2 kiếp Yunringnat sống. Sesum, at the slowest, it's going to take 3 lives. Yorin chậm nhất nó sẽ cần có 3 Then kiếp in sống. your young, Missy, impossible to have less lives or more lives. Đây là Morgan Messi, không thể có ít hoặc nhiều các And kiếp sống hơn. I have an image here at the end, Và tôi có một hình ảnh ở đây which vào is cuối many bài. gears in a watch. Nó có rất nhiều bánh răng trong một I'm cái đồng gonna hồ. get it up here for Stanley. Where is that? Tôi sẽ đưa nó lên đây cho Stanley. There you go. Okay. Nó đây. So this shows the inside of a watch. Vì vậy, điều này cho thấy bên trong một cái đồng different hồ. gears are connecting with different gears. They're all turning at the same time. Và những bánh răng khác nhau đang kết nối với những bánh răng khác nhau. Tất cả chúng đồng thời đều đang quay. And it means every moment of your life is interconnected with many past lives and many future lives. Và nó có nghĩa là mỗi khoảnh khắc của cuộc đời các bạn thì được nối liền với nhau với nhiều kiếp sống quá khứ và nhiều kiếp sống Then if tương you lai. really understood these last three or 4 classes, Sau đó, nếu như các bạn thật sự đã hiểu 3 hay 4 lớp cuối này, you should be freaked out. các bạn nên hoảng sợ. Gesla, if 1,000 wheels are spinning at the same time, different sets, Gesila, nếu 1.000 vòng quay đều đang quay tại cùng một thời điểm, what những am I bộ khác supposed nhau, to do? con phải What làm do gì? you want me Thầy to biết do? đấy. How Thầy can muốn I con làm điều gì? stop it? Làm cách nào How con can có I thể get out dừng nó? of pain? Làm cách nào con How thoát can I khỏi đau reach khổ? Nirvana? Làm cách The nào con answer đạt được is Niết Bàn? Manama Câu trả lời là Hatha. Mama Hatha, Yeah, strike at the killing point. đánh vào điểm chí mạng. Where's the weak point? You know, Đâu là I điểm saw a yếu? movie the other night. Tôi đã xem một I saw a bộ phim TV show. vào đêm khác. Tôi đã xem một chương Marco trình TV Polo. And Marco there was a big Polo. fort. Và có một pháo đài lớn. And it was a very strong wall, very high. Và nó là một bức tường rất vững chắc, rất cao. But they found one place where the stones were weak. Nhưng họ đã tìm thấy một điểm nơi And they những hòn đá attacked bị that yếu. place.
và họ And the đã wall tấn just công fall chỗ down. đó và bức So tường đó đã sụp the đổ. wheel, all these thousands of wheels, Vì vậy vòng quay they all depend on one single point. tất cả hàng ngàn vòng quay này, tất cả chúng phụ thuộc It's vào một điểm đơn lẻ. misunderstanding your life. Nó là sự hiểu sai cuộc It's đời the của các bạn. wife in the kitchen saying, Nó là người vợ ở trong nhà bếp nói, he's yelling at me. tôi đã không làm gì cả, Okay, anh if ấy you đang la can- mắng tôi. Kill that one moment. Được rồi, nếu các bạn có thể giết You chết kill một all khoảnh those khắc đó, wheels. các bạn phá vỡ It's tất cả các amazing. vòng quay đó. 20 Đáng kinh ngạc. minutes. You 20 can phút, kill thousands of wheels, creating thousands of lifetimes. các bạn có thể phá vỡ hàng ngàn vòng quay đang tạo nên Just hàng ngàn see kiếp sống. emptiness direct. Chỉ nhìn thấy tính And không that's trực where tiếp. our author's going. Và đó là nơi tác giả của chúng ta sẽ đến. And we'll hear about it in the upcoming classes in this series. Và chúng ta sẽ nghe về nó trong những lớp tiếp See theo you trong tomorrow. chuỗi lớp học này. Session 20, 明天见. Hẹn gặp lại các bạn vào ngày mai với bài 20. Thanks, Stanley. Cảm ơn Stanley.